Hôm nay mình ốp gạch men vách tường nhà xưởng và ốp gạch bằng xi măng, nên mình tưới tường cho thấm đầy nước để khi ốp gạch được bảo đảm. Sau khi đã cân cốt theo mực gạch men, mình tiến hành ốp gạch theo mực cân của máy. Khi ốp gạch, mình cặp thước nhôm cho mặt gạch men được thẳng. Những chỗ gạch men cắt giáp với nhau, mình để khoảng cách từ 1,5 ly đến 2 ly, cũng như khoảng cách của ron, để khi chét keo sẽ bám kín viên gạch. Chào các bạn, và sau đây là quá trình mình ốp gạch men nhà xưởng ở quận Bình Tân. Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.